everyone, welcome back to another lesson of Friends Global 12. My name is Liên and I'm happy to be here with you today. Chào mừng các em đã quay trở lại với một bài học nữa của chương trình tiếng Anh lớp 12 Friends Global. Cô Linh rất vui được đồng hành cùng với các em ngày hôm nay. Today we will be focused on Unit 4 Lesson B Grammar on page 50. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tập trung vào bài 4B ngữ pháp ở trang 50 ha. Alright, let's have a little bit of a warm-up activity. Can you name these popular holiday destinations? Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau khởi động một chút xíu ha. Cô sẽ show cho các em những bức hình và các em hãy đoán xem đây là cái địa danh nào ở trên thế giới. Alright, the first photo, where is it? Well, it is Taipei 101 in Taiwan. How about this one? It is the Grand Canyon in Arizona in the United States. And this one is quite popular, right? It is the Pisa Tower in Italy. Wow, this is so easy. It is in Australia and it is the Sydney Opera House. How about this one? Well, they are terraced rice fields in Sapa, Vietnam. Speaking of the terraced rice fields, what do you think? What is your opinion? What do you think of the terraced rice fields in Sapa, Vietnam? They are amazing and show the clever farming of the local Hmong and Giáo people. The fields follow the hill's natural shapes, creating a stunning view that changes colors with the seasons. Sapa's terraces are a perfect mix of nature and human skill. Như vậy chúng ta có thể thấy là những ruộng bậc thang nơi đây là một cái nét đặc trưng không chỉ của thiên nhiên mà còn là của người đồng bào ở vùng Sapa, đúng không nào? So our lesson today will focus on future continuous, future perfect and future perfect continuous. Như vậy bài của chúng ta ngày hôm nay sẽ tập trung về các thì tương lai tiếp diễn, tương lai hoàn thành và tương lai hoàn thành tiếp diễn. Let's move on to exercise 1. Read the text. What sort of company is Teen Trips and how long has it been running? Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau đọc bài ở bài tập số 1 ha. Và xem là Teen Trips là công ty gì và nó đã vận hành được bao lâu rồi. I'll give you 1 minute to read the text and then we will check the answer together, okay? Alright, so in the first sentence, it says, next year is our 10th anniversary. So that means it has been running for 9 years and Teen Trips is a holiday company for young people. Alright. Now let's focus on the Learn This box. Find the examples of rules 2 and 3 in exercise 1. The passage, Teen Trips. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau làm bài tập số 2. Là các em hãy đọc cái khung Learn This. Mình tìm ví dụ cho cái rule số 2 và cái rule số 3 từ cái bài đọc Teen Trips vừa rồi. Number 2, we use the future perfect to talk about a completed action in the future. Như vậy mình sử dụng tương lai hoàn thành để diễn tả một cái hành động đã hoàn thành ở trong tương lai. And the example is will have sent and you'll have received. Number 3, we use the future perfect continuous, usually with for, to say how long an action will have been in progress in the future. Như vậy chúng ta sử dụng tương lai hoàn thành tiếp diễn và thường đi với for để diễn tả một cái hành động nó đã xảy ra được trong một cái khoảng thời gian bao lâu đó ở tương lai. Và cái ví dụ của mình là will have been organizing. Okay. Alright, let's break it down into each section so that we can have further understanding of these tenses. The first one is future continuous. Let's look at the timeline and the example. I'll be meeting the board tomorrow morning. So the form is subject plus will plus be and plus verb ing. And we use it to talk about an action in progress in the future. Như vậy, bây giờ mình cùng phân tích cái thì future continuous này.
Các em hãy nhìn vào cái câu ví dụ. Có phải là mình đang có I will be meeting the board tomorrow morning. Thì cái form của mình có thể rút ra được là chủ ngữ cộng will, cộng be và cộng verb in, đúng không nào? Và mình sử dụng tương lai tiếp diễn để diễn tả một hành động đang xảy ra, tiếp diễn mà, cho nên là đang xảy ra. Và tương lai tiếp diễn thì đang xảy ra ở đâu? Ở trong tương lai. Như vậy, I will be meeting the board tomorrow morning. Vào cái thời điểm sáng mai đó, cái lúc đó thì tôi đang gặp với ban lãnh đạo, ban giám đốc. For the future perfect simple, I will have finished the report before the deadline. Now, let's look at the form. I will have finished. So the form is will, have, and verb 3 ed. Như vậy, chúng ta hãy nhìn vào cái form trước ha. Vậy chúng ta sẽ có cái form sẽ là subject cộng will cộng have và cộng verb 3 ed. Và mình sử dụng cái này khi nào? Mình sử dụng tương lai hoàn thành khi mình chỉ một cái hành động đã hoàn thành, đã chấm dứt ở một thời điểm trong tương lai. Vậy các em nhìn ở đây, mình có the deadline. Cái deadline này nó sẽ ở tương lai, đúng không nào? Và cái chuyện mà mình xong cái report đó thì nó sẽ xảy ra trước cái deadline. Như vậy, ở đây các em thấy cô có hai cái đánh dấu X trên cái timeline của mình. Thì I will have finished the report before the deadline. Okay. Future perfect continuous. I will have been living here for 10 years by the end of January. So the form is will, have, been, and verb ing. To talk about how long an action will have been in progress in the future. Như vậy cái form của mình ở đây là subject, chủ ngữ cộng will, cộng have, cộng been, cộng verb in. Và mình sẽ nhấn mạnh cái hành động xảy ra được bao lâu ở trong tương lai, cho tới cái thời điểm ở tương lai. Như vậy, cho tới cuối tháng 1 thì tôi sẽ sống ở đây được 10 năm. Như vậy các em thấy dựa trên cái timeline này thì mình thấy là cái chuyện mà by the end of January, tức là nó đã ở tương lai rồi. Và tới cái thời điểm đó thì tôi đã sống ở đây được 10 năm. How long? Okay. Alright, let's apply what we have learned about the three tenses to talk about future and do exercise 2. Read the holiday itinerary and then complete the sentences with the correct form of the verbs in brackets. Như vậy chúng ta hãy cùng nhau vận dụng cái kiến thức mà mình vừa mới phân biệt ba cái thì tương lai vừa rồi. Và làm bài tập số 2 các em ha. Hãy nhìn vào cái lịch trình ở bên cái góc phải nè. Và sau đó điền hoàn tất các câu. Chia động từ cho đúng. Okay. Number 1. At 6 a.m. on Friday, we, Hồ Chí Minh City, by coach. So, we will have left. 6 giờ là mình đã bắt đầu rời đi rồi, đúng không? Number 2. For 6 hours to Hà Tiên on Friday. So, for 6 hours, trong vòng 6 tiếng, thì mình sẽ sử dụng we will have been traveling. Number 3. A ferry to Phú Quốc Island at 2:30 p.m. 2:30 p.m. catch ferry. 2 giờ rưỡi thì mình sẽ bắt phà, đúng không? Vậy thì lúc 2 giờ rưỡi thì mình đang. We will be taking. Number 4. At 7 p.m. we will have arrived. Tới 7 giờ thì mình đã tới nơi rồi. And number 5. A youth hostel by 7:30 p.m. Stay there on Friday night. Như vậy tới lúc 7 giờ rưỡi thì mình cũng đã check-in xong rồi. Như vậy mình sẽ sử dụng will have checked. Alright, let's turn to the grammar builder section on page 122 with exercise 1. Complete the sentences with the verbs in the future continuous, future perfect or future perfect continuous. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau sang phần grammar builder ở trang 122 với bài tập số 1. Và các em lại một lần nữa chúng ta cần phải điền vào chỗ trống những động từ thích hợp và sau đó chia động từ này phù hợp. Và nhớ là sử dụng tương lai tiếp diễn, tương lai hoàn thành hoặc là tương lai hoàn thành tiếp diễn các em ha. Number 1. By this time next month, I English for 5 years. So we have by this time next month and for 5 years. So that means future perfect continuous, right? And because we have English, so that means learn English. So the answer should be
will have been learning. Như vậy chúng ta có cái dấu hiệu là by this time next month và 4 or 5 years. By this time next month là mình biết là mình sẽ sử dụng perfect. 4 or 5 years là how long, như vậy mình sẽ sử dụng continuous. Như vậy câu này đáp án sẽ là future perfect continuous và chúng ta sử dụng với động từ learn. Number 2, at midday tomorrow, we, the coach, to Brussels. At midday tomorrow, specific time in the future, right? So we will be catching. Vậy mình có vào cái thời điểm trưa mai á, một cái thời điểm cụ thể thì cái chuyện này đang xảy ra. Giờ mình sẽ sử dụng future continuous. Number 3, perhaps in 10 years time, people to Mars. To Mars thì mình sẽ có travel. Và in 10 years time, trong vòng 10 năm nữa thì người ta đã có thể du lịch lên sao Hỏa, đi lên tới sao Hỏa rồi. Will have traveled. Number 4, enough money by Christmas to buy lots of presents. By Christmas, so that indicates future perfect. And then enough money, so we use the verb save. And the answer is will have saved. Number 5, when I'm 18, in this town for most of my life. So this is similar to number 1, isn't it? So the answer is will have been living. And number 6, I think everyone by the time we get there. By the time, so future perfect. And everyone will have left. And number 7, next week all the students to get their exam results. Next week, and they will be waiting to get their results. Well done, everyone. Now, exercise 2. Write sentences about what the students will be doing or will have done. Will be doing or will have done. Use the pronouns in the future continuous, future perfect simple, or future perfect continuous to write your sentences. Alright? Now, I want you to pause the video clip, do it by yourself, and then come back here with the answers. Okay? Bây giờ bài tập số 2, chúng ta hãy cùng nhau viết những cái câu dựa vào những cái gợi ý đề đã cho. Và các em nhớ hãy sử dụng cho đúng thì ha. 9 a.m. Sunday, finish. So that means they will have finished breakfast by 9 a.m. or at 9 a.m. Number 2, Sunday and wait. So at 10 a.m. on Sunday, they will be waiting for the bus. Number 3, Monday, walk 2 hours. 2 hours. So they will have been walking for 2 hours at 11:30 a.m. Number 4, Monday, leave in Rome 1 p.m. 1 p.m. So 9:30 to midday, walking tour of Rome. So that means the sentence should be they won't have left Rome at 1 p.m. on Monday. Okay. 2 p.m. Monday, travel, train, Venice. So they will be traveling on the train to Venice, right? At 2 p.m. on Monday. And number 6, 6:30 p.m. Monday, arrive hostel. And the same in the itinerary. So they will have arrived at the hostel at 6:30 p.m. Well done, everyone. Now let's continue with exercise 4. Complete the sentences with the correct future continuous or future perfect form of the verbs below. Chúng ta hãy cùng nhau quay lại bài tập số 4. Hoàn thành những câu dưới đây, sử dụng future continuous, future perfect hoặc là future perfect continuous ha. Và hãy nhớ nhìn vào những cái gợi ý time expression ở trong câu mà mình chia cái thì cho đúng các em nha. Number 1, by the time I go to Holland, I Dutch for a year. So, I will have been learning. Ở đây chúng ta có by the time, tức là nó phải perfect, nó phải là thì ở thể perfect. Và for a year mình có how long, như vậy mình sẽ có perfect continuous. Như vậy đáp án sẽ là will have been learning. Number 2, on the beach at this time next week. Giờ này tuần sau thì
chúng ta đang nói cái thời điểm cụ thể ở tương lai đúng không nào? Thì nó phải là future continuous. I will be lying. Đang diễn ra. Giờ này tuần sau là tôi đang nằm tắm nắng ở ngoài biển, ở bãi biển rồi. Number 3. I hope you lunch by the time you arrive. By the time you arrive. So, perfect. Will have had. Number 4. My father here for 30 years by the time he retires. Again, similar to number 1. It is will have been working. Number 5. I need another 50 pounds. Then enough for the trip. Will have saved. Tôi cần 50 pounds nữa và tới lúc đó thì đã đủ tiền để đi cho cái chuyến đi rồi. Number 6. Everyone to bed before we arrive home. Before we arrive home. So completed action, right? Will have gone. Như vậy cái chỗ trống đó mình sẽ diễn tả một cái completed action. Tại vì nó completed trước khi mà mình về nhà. Như vậy sẽ là future perfect. Number 7. By the time we reach the peak of the mountain, the sun. By the time is... So that means we will use future perfect. Will have risen. Well done, everyone. Now, let's move on to the speaking part. Exercise 5. Work in pairs. Tell your partner about 2 things you will be doing, you will have done, or you will have been doing at these times. Bây giờ mình hãy cùng nhau sử dụng 3 cái thì này vào phần speaking. Nói cho bạn mình nghe là mình sẽ đang làm gì, mình đã làm cái gì xong và đã làm được bao lâu ở cái thời điểm cụ thể trong tương lai các em ha. Alright, let's listen to the examples. In 3 hours from now, I will be finishing my study session for tomorrow's exam. At midnight tonight, I will be sleeping peacefully after a long day. In 3 months' time, I will have completed my online course on digital marketing. By this time next year, I will have saved enough money for a trip to Europe. By your 20th birthday, I will have been working on my personal fitness goals consistently. Now let's have a further practice, because the more you practice, the better you get, right? I want you to write a short paragraph beginning with this sentence. I can't wait for this time tomorrow because. So remember to use future perfect, future continuous, and future perfect continuous to write your paragraph. Bây giờ cô muốn các em hãy cùng nhau vận dụng những gì mình đã học và cũng như mình đã nói với bạn của mình để viết một cái đoạn văn ngắn bắt đầu bằng cái câu I can't wait for this time tomorrow because. Như vậy mình sẽ nói tại sao mình lại rất là phấn khích vào cái thời điểm ngày mai. Và nhớ là sử dụng được 3 cái thì tương lai tiếp diễn, tương lai hoàn thành và tương lai hoàn thành tiếp diễn vừa rồi ha. Alright, let's listen to the example that I have provided for you. I can't wait for this time tomorrow because I will be relaxing on the beach, soaking up the sun and enjoying the gentle sound of the waves. By then, I will have finished all my exams and I will have been celebrating with friends for hours. We will be planning our adventures for the week, exploring new places and trying out exciting activities. It will be the perfect start to a well-deserved break after weeks of hard work and studying. The stress of exams will be behind me, and I will be looking forward to a summer filled with relaxation and fun. Như vậy các em thấy ở đây cô đã sử dụng được 3 thì luôn. Đó là cho future continuous cô có I will be relaxing, hoặc là we will be planning, hoặc là I will be looking forward to. Cho future perfect cô có by then I will have finished all my exams. Cái lúc mà mình đi chơi ở ngoài biển đó thì là mình đã thi xong hết rồi, đúng không nào? Cái hành động đã hoàn tất ở thời điểm trong tương lai. Và cũng cái lúc đó thì I will have been celebrating with friends for hours
là lúc đó mình đã tổ chức ăn mừng với bạn bè mình được vài tiếng rồi. How long, đúng không nào? Và ở đây mình có được một cái cụm từ từ cái bài 4A, đó là soaking up the sun. Alright. Well done everyone, that is another lesson of Unit 4. And I do believe that by the end of this unit, Unit 4, you will have completely understood how to use and how to differentiate future continuous, future perfect, and future perfect continuous. Alright, I will see you in the next lesson. Goodbye.